Đấng siêu nhiên sáng thế toàn năng, cha mẹ con đồng nhất thể. Nếu nơi con, thần quyến của con hay tổ tiên xa xưa đời kiếp chót xúc phạm, thương tổn đến người hay tổ tiên già quyến bao đời bằng ý nghĩ, ngôn từ, hành động từ khởi thủy cho đến ngày hôm nay, chúng con nguyện xin người tha thứ, nguyện cầu được tẩy tịnh, giải phóng, cắt đoạn lìa nghĩa, chướng ngăn mọi năng lượng âm ba nhiễm tạp và chuyển hóa nhiễu năng bất tịnh thành linh quang thuần khiết an lành, và ước nguyện đã thành viên mãn. Ho'oponopono. I'm sorry. I'm thank you. I love you. Please.